Xin chào các bạn! Trung Quốc từng gây kinh ngạc thế giới khi xây dựng những công trình không tưởng, như họ có thể biến sa mạc thành ốc đảo, cùng cả rừng dự án điện năng lượng mặt trời. Hay cây cầu vượt biển dài đến nỗi mắt thường bạn không thể nhìn được điểm cuối của nó. Còn cả vật liệu có thể giúp bạn trở nên tàn hình. Dù nhiều người vẫn cho rằng Trung Quốc không thể nào so sánh với Mỹ, nhưng khi nhìn lại những công trình và phát minh của đất nước tỷ dân, nó đang thách thức Hoa Kỳ phải theo kịp cuộc đua về công nghệ. Và sau đây là 15 phát minh của Trung Quốc như đến từ tương lai đã gây sốc cho Mỹ. Các bạn hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá nhé! Vật liệu tàng hình. Trước giờ ai cũng nghĩ áo choàng tàng hình chỉ có trong phim Harry Potter. Nhưng sản phẩm thần kỳ này đã được Trung Quốc hiện thực hóa và đang tiếp tục nghiên cứu phát triển nó. Loại vật liệu này có các hàng thấu kính lồi hình trụ nhỏ, khiến ánh sáng khúc xạ đều đặn có quy luật. Mỗi thấu kính lồi hình trụ nén vật thể phía sau thành một dải mỏng, khiến nó dường như vô hình về mặt thị giác. Ngay khi được giới thiệu vào năm 2023, vật liệu này đã làm cả thế giới phải kinh ngạc. Ngay khi mọi người nghĩ rằng trong tương lai, áo choàng tàng hình của Harry Potter sẽ trở thành vật dụng hàng ngày trong tủ quần áo, thì trong năm 2025 này, Trung Quốc sẽ tiếp tục phát triển nó để ứng dụng mạnh vào quân sự, đặc biệt là trang bị vào giáp và các thiết bị quân sự như máy bay và máy bay không người lái. Hãy tưởng tượng một đội quân máy bay không người lái của Trung Quốc đang tấn công một mục tiêu chiến lược và hoàn toàn vô hình trước radar kẻ thù. Nó sẽ khiến việc đánh chặn chúng trở nên khó khăn. Đây chính là suy nghĩ của Mỹ. Xe BYD Yanwan U8. Dù không có các thương hiệu xe nổi bật như các quốc gia châu Âu, nhưng mới đây, Trung Quốc đã khiến thế giới phải ngước nhìn với mẫu xe BYD Yanwan U8. Đây được đánh giá là đỉnh cao ngành ô tô Trung Quốc, vượt mặt các hãng xe Range Rover và Mercedes, bởi Yanwan U8 được trang bị nhiều tính năng ấn tượng. Đáng chú ý là khả năng lội nước sâu. Bản tiêu chuẩn có thể lội nước sâu 1 mét, còn bản Off-road Master Edition có thể lội sâu lên tới 1,4 mét. Nếu không may đi vào vùng ngập cao hơn 1,4 mét, bạn cũng không cần phải lo lắng, vì U8 có chế độ du thuyền đặc biệt Yacht Mode. Chức năng này được thiết kế cho các tình huống khẩn cấp như lũ lụt hoặc tai nạn ngập nước. Yanwan U8 cũng có khả năng xoay 360 độ mướt mượt mượt trên đường cát. Hiện tại, Trung Quốc đã nâng cấp dòng xe này lên Yanwan U9, với thiết kế như một chiếc siêu xe sang xịn, nhưng lại có tính năng điên rồ là nhún nhảy. Máy bay không người lái lớn nhất thế giới. Trong khi các nước như Mỹ hay Nga chỉ sản xuất máy bay không người lái drone để theo dõi hoặc làm nhiệm vụ đơn giản, thì Trung Quốc lại tiến mạnh trong lĩnh vực UAV vận tải, khi sản xuất được kích cỡ khổng lồ có sải cánh 16,1 m, cao hơn 4,6 m, khoang chứa hàng rộng khoảng 12 m². Không chỉ làm nhiệm vụ vận chuyển logistics, theo tạp chí TWS của Mỹ, chiếc UAV cỡ lớn này còn có tiềm năng ứng dụng trong quân sự, đặc biệt là để vận chuyển hàng tiếp tế cho lực lượng quân đội Trung Quốc ở những địa điểm xa xôi như các đảo hoặc vùng núi non hiểm trở. Các lực lượng của quân đội Mỹ, đặc biệt là thủy quân lục chiến, cũng đang tìm cách triển khai nhiều hệ thống UAV vận tải để trong tương lai nó có thể hỗ trợ các hoạt động viện chinh, phân phối hàng hóa, nhu yếu phẩm cho binh sĩ. Tuy nhiên, TWS cho rằng UAV vận tải mới của Trung Quốc có năng lực, đặc biệt là tầm bay vượt xa những gì lực lượng Mỹ đang hướng tới. Robot cảnh sát. Dù lực lượng cảnh sát Trung Quốc có thừa để thực hiện nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự, thế nhưng chính quyền của ông Tập đang hướng đến xây dựng một lực lượng quân đội đến từ tương lai. Mới đây, cảnh sát Trung Quốc đã cho ra mắt một biên chế mới. Một robot tuần tra hình cầu nặng 125 kg,
có thể chạy với tốc độ tối đa 35 km/h. Nó được trang bị đầy đủ dụng cụ của một cảnh sát làm nhiệm vụ. Nếu bị nó xác định là mục tiêu nguy hiểm, bạn bị bắt là cái chết. Bởi robot có thể chạy vòng quanh, bắn lưới, thậm chí là chiến đấu trực diện. Ngoài khả năng tăng tốc nhanh, robot còn có thể thích nghi với mọi điều kiện thời tiết và địa hình khắc nghiệt như bãi bùn, đất đá, sa mạc. Ngoài ra, cảnh sát Trung Quốc còn sử dụng cả chó robot để phục vụ cho công tác tuần tra. Đáng chú ý, quân đội Trung Quốc còn gắn súng trường lên chó robot, biến nó thành một chiến binh thực thụ trên chiến trường. Xe bay Xpeng. Nếu bạn đã từng ngưỡng mộ cảnh sát Dubai sở hữu được những chiếc mô tô bay do Nga sản xuất, hay nghe nói nhiều về những chiếc taxi bay trong tương lai. Và trong khi cả Mỹ và hầu hết các quốc gia trên thế giới còn đang nghiên cứu, thì Trung Quốc đã thử nghiệm thành công chiếc ô tô bay của mình, mang tên Euro XT X3. Dù vẫn chưa giống được nguyên bản thiết kế, những cánh quạt có thể tàng hình trên nóc xe. Song với sự hỗ trợ của 8 cánh quạt, chiếc ô tô đã có cánh thẳng đứng và bay thành công, rồi sau đó nhẹ nhàng hạ cánh xuống. Với phát minh này, có lẽ tương lai không xa, chúng ta có thể vượt qua tắc đường bằng chiếc ô tô có thể bay đến từ quốc gia láng giềng Trung Quốc. Người robot. Đây thực chất là quân đoàn robot của công ty Magicbot của Trung Quốc. Ngoài việc mang hình người, điều đáng kinh ngạc hơn những con robot này là chúng có thể thực hiện hầu hết công việc của con người. Sự thông minh này cũng chính là mối đe dọa lớn cho con người, vì đến một lúc nào đó, nó có thể tự lắp ráp thành một con robot người nhân bản hoặc phát triển khả năng tự sinh sôi nảy nở. Đúng là khó tin, nhưng với sự phát triển của công nghệ, không gì là không thể, đúng không nào? Bởi hiện tại, robot hình người Trung Quốc đã được phát triển lên tầm cao mới. Robot hình người sinh học mà chúng tôi tạo ra thực sự là loại robot phức tạp nhất, tích hợp hầu hết các công nghệ robot, bao gồm da sinh học, cấu trúc cơ học, điều khiển tự động cũng như bộ não thông minh. Chúng được cấy mô da, trong khi cử chỉ, nét mặt lại giống như người thật. Và để sản xuất một con robot như thế, họ chỉ tốn thời gian có 2 tuần. Chính vì vậy, việc tạo ra một quân đoàn robot như trong phim viễn tưởng với Trung Quốc không phải là vấn đề thời gian. Tàu treo ngược Trung Quốc. Đoàn tàu rời ga, nhưng đường ray đâu rồi? Bạn phải nhìn lên cao một chút. Đây là hệ thống tàu trên cao tự lái đầu tiên dành cho giao thông công cộng ở Trung Quốc. Trong khi nhiều nước còn chưa có tàu cao tốc hay tàu điện, thì Trung Quốc đã phát triển tàu treo ngược, khiến thế giới ngỡ ngàng trước loại phương tiện lộn ngược như phim viễn tưởng. Tuyến đường có tổng chiều dài 26,7 km với 6 nhà ga. Tốc độ di chuyển tối đa của tàu có thể đạt 60 km/h. Sàn tàu được lắp kính trong suốt, mang đến góc nhìn thú vị cho hành khách trải nghiệm. Điều ấn tượng của công trình này là tốc độ thi công nhanh đến mức 10 km đầu tiên họ chỉ làm trong vòng 6 tháng và giá thành chỉ bằng 1/4 đến 1/5 so với tàu điện ngầm. Hiện Trung Quốc đang hướng tới xây dựng những thành phố thông minh, nên trong tương lai bạn sẽ được thấy nhiều hơn những con tàu treo ngược ở Trung Quốc. Việc nghiên cứu và xây dựng đường sắt treo bắt đầu ở Đức. Trung Quốc là quốc gia thứ 3 trên thế giới sau Đức và Nhật Bản làm chủ được công nghệ đường sắt treo. Mặt trời nhân tạo. Vào tháng 6 2024, trong bối cảnh các quốc gia trên toàn thế giới đang chật vật chống chọi lại với sóng nhiệt và những tác động do biến đổi khí hậu, thì tại Thượng Hải, Trung Quốc, các nhà khoa học từ công ty năng lượng Energy Singularity đã phát triển và chế tạo thành công thiết bị tokamak siêu dẫn nhiệt độ cao đầu tiên trên thế giới, thu được dòng plasma, còn được gọi là công nghệ phản ứng nhiệt hạch. Trong nhiều thập kỷ, các nhà khoa học tìm cách phát triển mặt trời nhân tạo, nhưng đến nay, với sự đột phá của mình, Trung Quốc như đã chạm một tay vào chiến thắng năng lượng sạch và vượt mặt Mỹ cùng nhiều cường quốc, tạo lập vị thế dẫn đầu cho cuộc đua năng lượng sạch. Theo các chuyên gia,
Mặt trời nhân tạo có thể sản sinh nhiệt độ lên đến hơn 200 triệu độ C, cao hơn 13 lần sức nóng ở trung tâm mặt trời. Từ đó, nó có thể sản sinh ánh sáng và nhiệt lượng. Đây là nguồn năng lượng sạch, an toàn và gần như vô hạn. Việc kiểm soát được công nghệ này sẽ giúp Trung Quốc, một quốc gia tiêu thụ điện nhiều nhất thế giới, dễ dàng giải quyết vấn đề về năng lượng, cũng như phục vụ cho các nhu cầu phát triển của đất nước. Hầm xuyên biển dài nhất thế giới. Ngay khi Trung Quốc lên kế hoạch xây dựng đường hầm dưới biển dài nhất thế giới ở biển Bột Hải, với chi phí dự kiến lên tới 36 tỷ đô, nhiều quốc gia trên thế giới đã cho rằng đây là điều không thể. Nhưng hiện nay, nó đang tiếp tục được xây dựng với sự hỗ trợ của những cỗ máy đào hầm không phải dạng vừa, như The Sanhe, Beta TBM, Saint Lucia. Sau khi được hoàn thành, đường hầm này sẽ nối thành phố Cảng Đại Liên, tỉnh Liêu Ninh với thành phố Yên Đài, tỉnh Sơn Đông. Khoảng cách giữa hai thành phố là 1.400 km, nhưng bạn chỉ mất 40 phút để đi. Dự kiến, đường hầm sẽ hoàn thành vào cuối năm 2026. Tuyến đường sắt cao tốc dự kiến đi vào hoạt động vào năm 2028. Đường hầm xuyên biển dài thứ hai thế giới cũng thuộc về Trung Quốc. Nó có chiều dài 6,7 km, thuộc cầu vượt biển nối liền Hồng Kông, Châu Hải và Macau. Được xây dựng trong 7 năm, nó hoàn thành và đưa vào sử dụng năm 2017 trước sự hâm mộ của cả thế giới về trình độ công nghệ mà Trung Quốc đang sở hữu. Robot chim. Vào những năm 1970, Cục Tình báo Trung ương Mỹ CIA đã bí mật thực hiện tham vọng làm chủ thiết bị trinh sát giả dạng động vật. Thế nhưng ý định này đã phá sản. Còn Trung Quốc, dù đi sau trong việc nghiên cứu lĩnh vực này, nhưng lại khiến Mỹ phải quan ngại. Vì mới đây, một thiết bị có tên là Xiaosung, nghĩa là chim cát nhỏ, đã được Trung Quốc giới thiệu và mọi người thật sự bất ngờ khi nó giống chim thật đến mức mắt thường bạn không thể nhận biết được. Nó có thể gập cả hai cánh khi đang vỗ, chuyển hướng bằng cách gập từng cánh một, hay mở rộng hai cánh để tiết kiệm năng lượng khi lướt trong gió. Ngoài việc sử dụng cho các nhiệm vụ giám sát sinh thái hay bảo vệ môi trường, Trung Quốc còn đang phát triển nó để dành cho quân đội, như một vũ khí gián điệp, trinh sát quân sự, thậm chí là tấn công chính xác mục tiêu trong các chiến dịch đặc biệt. Công nghệ này, các bạn nghĩ Trung Quốc thua Mỹ sao? Phát minh nào của Trung Quốc làm bạn tin rằng Trung Quốc đã vượt qua Mỹ về sự phát triển? Hãy comment câu trả lời cho mình biết trong phần bình luận. Xin chào và hẹn gặp lại!